Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một công thức bánh rất là mới lạ. Diễm được ăn lần đầu tiên và thấy là rất thích luôn. Món bánh có tên gọi là bánh nếp nướng sambal của người thổ dân Malaysia. Bên ngoài là lớp nếp vừa dẻo vừa béo thơm, bên trong là phần nhân rất là đặc biệt. Cách làm thì Diễm thấy cũng đơn giản, không có khó. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh nếp nướng sambal này với Diễm nha. Mình đi làm phần nhân bánh trước nha. Diễm có 100g tôm khô. Tôm khô thì mình lựa đừng có to quá mà cũng đừng có nhỏ quá. Cái tôm thì cái màu đỏ tự nhiên là ngon nhất. Mình cho nước vào đây mình ngâm, nước ở nhiệt độ phòng nha, không nóng cũng không lạnh. Và mình ngâm tôm khô trong vòng 30 phút. Nhân bánh này thì sẽ có vị cay, mình cần 15g ớt khô xay. Nhà Diễm thì không có ăn cay được nhiều, vì vậy Diễm dùng cái ớt của Hàn Quốc này nè, cái màu cũng đỏ đẹp nữa. Nếu mà mình ăn cay thì mình cứ dùng ớt thường nha. Ớt khô này mình sẽ cho vào đây 2 muỗng canh nước. Nước cũng ở nhiệt độ phòng luôn, không nóng cũng không lạnh. 2 muỗng canh là 30ml. Và bây giờ mình khuấy cho nước nó thấm với lại cái ớt. Và mình để sang một bên ha. Bây giờ mình đi chuẩn bị thêm những cái nguyên liệu khác. Nhưng bánh này nó đặc biệt là rất là nhiều vị trong đó và có thêm cái vị béo của dừa nữa. Mình cần 50g dừa nạo. Theo công thức thì là dừa nạo ha, chứ không phải là dừa sợi. Nhưng mà Diễm hết dừa nạo rồi, Diễm còn cái dừa sợi này thì Diễm cho vào, Diễm thấy cũng ngon lắm. Nguyên liệu mình cần tiếp theo nữa đó chính là sả. Mình cần 15g và mình dùng cái phần sả non ở trên màu trắng thì khi mà mình ăn nó không có dai, nó giòn, nó sẽ ngon. Mình băm ra cho nhuyễn như vậy nha. Tôm khô sau khi mà mình ngâm được 30 phút thì bây giờ mình đổ ra cho ráo nước. Sau đó mình sẽ cho vào trong cái cối để mình xay. Nếu mà mình không có cối thì mình cứ giã mình đâm ra nha. Mình xay mình nhấp thả nhiều lần cho cái thịt tôm nó tơi ra, chứ nó không có nát, như vậy mình ăn sẽ ngon hơn. Đó, Diễm xay ra như vậy thì Diễm thấy rất là ngon nè. Mình muốn xay tôm khô to hơn chút cũng được, nhưng mà như vậy cái nhân thì Diễm thấy nó khó kết dính hơn. Bắt một cái chảo lên bếp, mình cho vào 4 muỗng canh dầu ăn. Dầu ăn thì mình nên cho nhiều chút ha, như vậy thì cái nhân nó mới ẩm, nó ngon. Diễm có ở đây là 25g hành tím mình băm nhuyễn ha. Tiếp theo là 10g tỏi mình cũng băm nhuyễn luôn. Rồi mình bật lửa lên, mình làm cho cái dầu này nóng và hành tỏi nó vừa thơm thôi. Lưu ý là vừa thơm chứ không có vàng ha, tại tỏi vàng nó dễ có cái vị đắng. Đó, khi mà Diễm thấy vừa thơm rồi thì Diễm lấy ớt hồi nãy mình ngâm với nước đó mình cho vào. Tiếp theo là tôm khô mình đã xay nhuyễn. Mình vẫn giữ cái lửa trung bình hoặc lửa lớn chút nha. Và bây giờ mình đảo thiệt là đều tay. Cho cái phần ớt này nè, nó thấm đều với tôm khô. Lúc này mình sẽ thấy cái màu nó sẽ chuyển sang cái màu cam vàng. Mình đảo đều tay trong khoảng thời gian là 3 phút. Mình thấy dù mình cho dầu nhiều nhưng mà dầu nó thấm vào tôm khô như vậy giúp giữ cho cái nhân nó vừa béo và nó cũng không có bị khô nữa. Đó, sau 3 phút thì Diễm sẽ lấy cái sả hồi nãy băm đó mình cho vào. Và nhân này mình cần thêm 1/2 muỗng cà phê bột nghệ. Diễm cần thì nó khoảng 1g. Bột nghệ thì Diễm dùng hiệu này. Bột nghệ vừa giúp cho cái nhân nó có cái màu đẹp, đồng thời cho tí xíu bột nghệ vô, Diễm thấy cái mùi rất là ngọt ngào, ngon lắm. Cho bột nghệ vào chung với lại sả rồi thì mình đảo đều lên ha, tránh cho bên dưới nó bị cháy đó. Khi mà mình thấy đều rồi thì mình mới cho dừa vào nha. Dừa lúc nào mình cũng chuẩn bị sẵn. Cho dừa vào thì mình cũng đảo thêm lên một lần nữa. Tại vì mình giữ cái lửa trung bình cao đó, nếu mình không đảo thì nó dễ bị cháy ở bên dưới. Đảo đều xong rồi thì mình nêm nếm ha. Diễm cho vào đây 1 muỗng cà phê đường và 1 muỗng cà phê bột nêm gà. Tùy cái độ mặn của tôm khô mà mình có thể nêm thêm tí xíu muối nha. Khi mà cho bột nêm gà và đường vào thì mình đảo lên cho thật là đều. Mình thử cái nhân lại. Cái nhân này thì nó sẽ có cái vị đậm đà, mặn nhưng mà vẫn có ngọt chút ha. Đừng có mặn quá thì khi mà mình ăn nó mặn lại không có ngon. Đó, đảo đều rồi thì mình nhắc khỏi bếp. Vậy là mình đã làm xong phần nhân rồi.
Phần nhân này sau khi mà Diễm xào xong á, Diễm có cân lại được 250g nha. Để nhân sang một bên, bây giờ mình đi chuẩn bị phần nếp. Công thức này á, thì mình cần 350g nếp, và nếp mình có thể dùng nếp hạt dài hay là nếp hạt tròn đều được. Nếp hạt tròn thì Diễm dùng hiệu này. Hôm mà làm thử công thức á, thì Diễm dùng nếp hạt dài, quay phim á, thì Diễm dùng nếp hạt tròn để mình so sánh cái độ dẻo của nếp, thì Diễm thấy hai cái loại nếp đều ngon như nhau. Nếp này á, mình sẽ mang mình đi vo rửa cho sạch nha. Sau đó mình sẽ cho lại vào trong thau, và bây giờ mình lấy nước ở nhiệt độ phòng á, mình ngâm nếp này trong thời gian là 30 phút. Mình nên ngâm ha, như vậy để cho hạt nếp á, nó hút đủ nước, khi mà mình nấu lên cái xôi mình để nguội vẫn mềm ngon. Trong thời gian này á, thì mình đi chuẩn bị lá chuối. Lá chuối này á, thì Diễm đã rửa sạch, sau đó Diễm cất vào trong tủ đông đá nha. Cái công thức này á, mình làm được 10 cái bánh, vì vậy mình sẽ chuẩn bị 10 cái lá chuối. Nó có cái kích thước là cái chiều ngang á, 25cm và chiều dài là 20cm. Mình có thể làm dư thêm xíu trừ hao để lá chuối nó bị rách đó. Mình cất vào trong tủ đông đá thì lá chuối nó rất là dẻo, dễ gói. Mình cần thêm 20 tăm tre để mình ghim lại hai đầu của bánh. Nếp sau khi mà mình ngâm được 30 phút á, thì mình thấy nó đã nở trắng như vậy. Mình không cần ngâm lâu ha. Nếp hạt tròn thì dễ, chứ mà nếp hạt dài mình ngâm lâu mình xào nó dễ bị nát. Nếp này á, bây giờ mình đổ ra cho ráo nước nha. Đó, Diễm đổ ra cái rây như vậy. Và mình để ở đây khoảng 5 phút cho nước á, nó thoát ra. Như vậy khi mà mình đông cái lượng nước vô nó sẽ chính xác hơn. Diễm dùng một cái chảo to nè, và mình cho phần nếp á, mà mình đã để ráo nước vào. Mình đông vô 200ml nước. Nước cốt dừa là 80ml. Và Diễm có lưu ý là cái lượng nước cốt dừa tối đa là nhiêu đây thôi. Tại vì có nhiều chị với bạn á, thích béo hơn thì họ có thể dùng hoàn toàn bằng nước cốt dừa không nên nha. Dễ làm cho hạt nếp nó bị nén, nó không có dẻo mềm. Mình cho thêm vào 2 gram muối là 1/3 muỗng cà phê. Rồi mình bắt cái chảo này lên bếp và mình bật cái lửa lớn nhất. Cái phương pháp mà xào nếp như vậy á, thì mình lưu ý mình luôn dùng cái lửa lớn nha. Như vậy cho cái nước đó nó rút nhanh vào trong cái hạt nếp, giúp cho cái hạt nếp á, nó khi mình hấp lên nó không có bị đổ lông hay là bị nhão. Đó, mình cứ đảo đều tay như vậy. Khi mà mình thấy nước sôi mình tiếp tục mình đảo ha. Mình có thể á, đảo theo một chiều, như vậy thì Diễm thấy nó đều hơn. Và lúc mà xào nếp này á, mình nên dùng chảo chống dính. Nếu mà không có nước cốt dừa mình có thể thay bằng nước thường, nhưng mà mình phải cho thêm 1 muỗng canh dầu ăn vào. Như vậy khi mình xào nếp nó không có bị dính và hạt nếp nó cũng bóng, nó đẹp hơn. Đó, mình xào mình để lửa lớn, lúc này khói tỏa lên và nó kêu xèo xèo luôn đó. Nhưng mà mình vẫn giữ lửa lớn nha, tới khi mình thấy nước nó rút vô hết như vậy thì mình nhắc khỏi bếp. Nhắc khỏi bếp rồi thì mình cũng tiếp tục mình đảo nha. Tại vì lúc này cái chảo nó còn rất là nóng. Đó, mình nhìn thấy ở đây hạt nếp nó khô ráo như vậy thì khi mà mình hấp xong á, nó không có bị nhão. Diễm lót một cái tờ giấy nướng bánh vào trong cái sửng. Giấy nướng bánh mình cắt lỗ nha, cho hơi nước nó tỏ lên thì nếp nó mới chín ngon được. Rồi mình trải nếp đều ra. Mình luôn tạo những cái rãnh ha, như vậy để cho hơi nước nó được thoát lên dễ dàng. Và để cho phần xôi này nó thơm hơn á, mình có thêm 2 cái lá dứa mình rửa sạch. Sau đó mình cắt ra thành từng khúc như vậy. Mình xếp lên trên. Mình bắt sẵn một cái nồi nước nha. Nước sôi á, thì mình sẽ cho cái sửng sôi này lên mình hấp. Mình hấp xôi này ở lửa trung bình trong khoảng thời gian là 20 phút. Thời gian hấp cái nếp này là Diễm dùng cái sửng tre. Nếu mà mình dùng cái sửng nhôm á, thì Diễm nghĩ chừng 15 cho tới 17 phút là xôi nó đã chín ngon. Sau 20 phút á, mình mở ra mình kiểm tra ha. Đó, mình thấy hạt nếp nó đã chín trong và nó dẻo như vậy. Ở trên hay ở dưới cũng vậy ha, rất là khô ráo và ngon luôn. Thì mình mang mình gói bánh liền nha. Mình sẽ lấy cái tờ lá chuối nè, và mình để cái mặt bóng của lá chuối nó nằm ở bên dưới, và cái đường gân của lá chuối thì nó song song với mình.
Và nếp mình để lên trên cái sửng luôn, mình luôn đậy ha, như vậy giúp cho nếp nó giữ cái độ nóng, nó không có bị khô, thì mình gói cái bánh nó sẽ dễ dàng hơn. Một cái bánh thì mình cần 70g xôi. Mình sẽ trải nếp ra làm sao cho nó có cái kích thước là cái chiều ngang thì nó khoảng 12 cm và cái chiều dài chiều dọc nó khoảng 10 cm là được. Đó, mình trải cho nó mỏng đều thì khi mà mình gói cái bánh nó sẽ đều, nó đẹp thôi. Nhân thì mình cân 25g ha, hoặc là mình xào xong mình cứ chia ra làm 10 phần bằng nhau cũng được. Cho nhân vào thì mình để nhân giống như ngay giữa và mình ém cho nó chặt chút nha, như vậy cho nó kết dính đó. Rồi sau đó mình mới cuộn lại, mình cứ nhìn Diễm làm ha. Mình cuộn lại là nó vừa khít luôn. Mình dùng tay và mình bóp cho nó chặt ha, như vậy cho hạt nếp nó kết dính lại, đồng thời cái nhân nó cũng thấm vào trong cái hạt nếp, nó sẽ ngon. Đó, Diễm mở ra xem thử ha, mình thấy rất là đều rồi. Thì bây giờ mình cuộn lại. Và lúc cuộn này mình cũng cuộn chặt tay chút nha. Cái lá chuối thì mình cất vào trong tủ đông đá, nó sẽ dẻo và nó dai. Còn không mấy thì mình cứ mang mình trần sơ nha. Chứ mà lá tươi thì mình gói kiểu này nó rất là dễ bị rách. Rồi sau đó mình túm hai cái đầu nó lại nè, mình dựng nó lên. Mình bẻ xuống rồi mình lấy cái tăm đó mình ghim lại thôi. Có cách làm thì dùng cái kim bấm để bấm lại rất là nhanh gọn, nhưng mà Diễm thấy mình dùng cái tăm tre như vậy nhìn nó tự nhiên hơn. Đó, mình xiên vào, chỉ cần cho nó vừa dính là được ha. Vậy là mình đã gói xong 10 cái bánh rồi. Bánh này khi ăn mình sẽ mang mình nướng ở trên lửa than. Hôm mà Diễm làm thử công thức thì nhà Diễm ăn thịt nướng, vì vậy Diễm nướng thử luôn. Nướng bánh này thì cái lửa than cần nhỏ nha, dịu thôi. Lửa lớn quá thì lá chuối nó dễ bị cháy. Mục đích của mình nướng là để cho cái lá chuối nó tỏ cái mùi thơm vào trong cái nếp mình ăn ngon lắm luôn. Đó, mình cứ trở đều như vậy cho tới khi mà mình thấy cái lá chuối nó cháy xém là được. Lúc mà Diễm đưa cho anh Phi Hùng coi thì anh Phi Hùng nói mình cần nướng cho nó cháy hơi một tí xíu nữa thì cái bánh nó sẽ lại càng thơm hơn. Còn nếu mà mình không có lửa than thì mình sẽ cho lên bếp mình chiên với dầu ha. Món này hơi giống với lại kiểu xôi mặn của Việt Nam, nhưng mà mình làm thử mình sẽ thấy cái mùi vị nó rất là đặc biệt. Dạ, mình có thể ăn liền nhưng mà Diễm thấy nó không thơm bằng là mình mang mình nướng hoặc là mình chiên lên. Dầu mình không cần cho nhiều nha. Dầu nóng rồi thì mình xếp bánh và mình chiên. Mình cứ chiên thử đi, mình sẽ thấy cái mùi vị của bánh nó đặc biệt hơn rất là nhiều. Khi chiên thì mình để lửa trung bình nha. Và mình cứ trở đều thôi cho tới khi mà mình thấy cái lá chuối nó chuyển sang cái màu vàng vàng và hơi cháy tí xíu là được. Thời gian chiên thì cũng nhanh lắm, và Diễm lưu ý lúc mình chiên có thể dầu nó dễ bị bắn ra ngoài nha, mình cẩn thận. Đó, khi mà Diễm thấy nó vàng đều như vậy thì mình nhắc ra khỏi bếp. Đợi nguội khoảng 5 tới 10 phút là mình có thể ăn được. Để Diễm mở thử ra cho mình xem. Bánh này khi ăn thì mình cứ cắt đôi sau đó mình xé cái lá chuối ra mình cầm như vậy nó sẽ sạch sẽ hơn. Thơm lắm luôn. Phần nếp thì nó vừa dẻo nè, có vị béo của nước cốt dừa, nhưng thì đậm đà và cay nhẹ, hấp dẫn lắm. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được bánh thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.